đoàn quân thấp thoáng núi cây rừng, lắng tiếng nghe hình dáng của người anh hùng lạnh lùng theo trống dồn trên khu đồi hoang, in trong chiều buông ra biên khu trong một chiều sương âm u thầm thầm chen khói mù. Bao oan khiêng đang về đây hú với gió là hồn người nam nhớ thù. Khi ra đi đã quyết chi núi căm hận, muôn lời tiếng còn vang. Hồn quật cường nguyện mang đến phút chiến thắng, dẫu hận đời lấp tan. Gương anh linh đã bao lần vây máu, còn xác xây thành thời gian luôn vô tình. Rừng trầm phai sắc thấp thoáng tàn canh, ơi người chiến sĩ vô danh. Đoàn quân thấp thoáng núi cây rừng, lắng tiếng nghe hình dáng của người anh hùng lạnh lùng theo trống dồn trên khu đồi hoang, in trong chiều buông ra biên khu trong một chiều sương âm u thầm chen khói mù. Bao oan khiêng đang về đây hú với gió là hồn người nam nhớ thù. Khi ra đi đã quyết chi núi căm hận, muôn lời tiếng còn vang. Hồn quật cường nguyện mang đến phút chiến thắng, dẫu hận đời lấp tan. Gương anh linh đã bao lần vây máu, còn xác xây thành thời gian luôn vô tình. Rừng trầm phai sắc thấp thoáng tàn canh, ơi người chiến sĩ vô danh. Đoàn quân thấp thoáng núi cây rừng, lắng tiếng nghe hình dáng của người anh hùng lạnh lùng theo trống dồn trên khu đồi hoang, in trong chiều buông ra biên khu trong một chiều sương âm u thầm chen khói mù. Bao oan khiêng đang về
quan sát xây thành, thời gian luôn vô tình, rừng trầm phai sắc thấp thoáng tàn canh, ơi người chiến sĩ vô danh. What so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave for the land of the free and the home of the the spirits of the heroic martyred generals, officers, and soldiers, and guide the Vietnamese perseverance in the fight for freedom and democracy for Vietnam. Phút mặc niệm bắt đầu. A moment of silence begins. Phút mặc niệm.
đúng đấy. Arlington City Council, Mayor of Arlington and President of Arlington Tomorrow Foundation, Jeff Williams, Councilmember Sherry Caphart, Councilmember Michael Glasby, Councilmember Robert Rivera, Terran Karitakas. Ladies and gentlemen, distinguished guests, on the behalf of Heroes of South Vietnam Memorial Foundation, I thank all of you for coming here today for the dedication ceremony of the Vietnam War Memorial in Arlington, Texas. This project could not have been completed by a single person. So please. Excellence. Ladies and gentlemen, our Mayor, Jeff Williams. Thank you. What a special day that so many of us have waited for so long. And the prayers worked. We held the rain off. Thank you. God is smiling on us once again. Dr. Dang, you and your organization and so many other organizations came together to make a very special war memorial today. It is so wonderful when people can work together and create something as special as they have here. You know, you sit there and think about the sacrifice, the honor, the courage, the bravery that was exhibited by the South Vietnamese and American soldiers together in South Vietnam trying to save that country. And then today, here in Arlington, Texas, once again, the South Vietnamese who are now Vietnamese Americans working together with us here in Arlington now create one people together. And you have made such a difference. The Vietnamese Americans here in our city have added so much to the fabric of our community. And I want to thank you for the example of the hard work ethic that you have, the commitment to education, and the commitment to making our community a better place. We are grateful. Of the Arlington Tomorrow Foundation Board of Directors. And on behalf of our board members, we are delighted to have played a role in making this important project a reality. And it has been an honor for the Arlington Tomorrow Foundation to be a partner. Thank you very much. Good afternoon. I want to first off congratulate Dr. Dang and the entire Memorial Foundation and all who have worked so hard for so long to make this day a reality. This is an incredible day for our... Stationed aboard some 40 ships and augmenting ships that were coming in to do the evacuation of Saigon. During that time, I was privy to messages and information that exhibited the heroic South Vietnamese Army's armed forces, and I particularly point out a division called the 18th Division. My wife Maria and I is here with me today. See this very personally. You know, especially when the Vietnamese boat people came to America. You know, this area of North Texas was one of the areas where many of the Vietnamese, as you see here, have settled. But very early and constant supporter for this project and critical to its completion. Ladies and gentlemen, please welcome former Mayor Dr. Robert Flood. Thank you very much. You know, I got to understand, I believe, the Vietnamese people when I was at Clark Air Force Base, which is a major point of receiving people who had been injured in the war. The Vietnamese were the toughest people I have ever met before then or since then. In spite of terrible injuries,
they never faltered. In spite of the possibility of death, they were not afraid. They were remarkable people, and it was a pleasure for me to be able to work with them and for them during that war. Several times we would load up a C-141 and transport both Americans and Vietnamese back to Washington, D.C. These were people who had serious injuries from the war. Neither group of people ever complained, in spite of the fact that they were in mortal pain, had terrible injuries. Thank you, Clete. It's really hard to realize as we stand here today that the very genesis of what we see here in Arlington Veterans Park, and that's our memorial over here to the north as well as this one, all started out in 2004 with the Great Southwest Rotary Club with one of our good Marine colonels as a member. Ladies and gentlemen, former State Representative Mrs. Paula Pearson. Thank you very much. I've always heard that a great speech is a short speech, so I'm going to give you a real short speech. It was my honor and privilege to be involved in this project. I think we worked together about 4 years. Peter called me and then introduced me to Dr. Dang and the rest of the committee, and we have worked very hard. Ladies and gentlemen, distinguished guests, Lieutenant General Carey, Major General Williams, Brigadier General Dang Dinh Lin. I'm honored to be here today as we celebrate the unveiling of this memorial. As I stand here before you, I'm humbled to be brief. I spent 27 months in Vietnam altogether. My first tour was as a lieutenant. I had when the war heated up very badly. During that period, I also was in contact with many American families who were desperately hoping that we would find at least the remains of their missing. And went to South Vietnam and formed the first 4 battalions of the Vietnamese airborne group. Shortly after that, an artist's work should speak for itself. And so I'm proposing to say very little this afternoon. But there are some things that simply must be said. And I never talk about the Vietnam War without mentioning 2 people. Gunnery Sergeant Frederick Douglass, a beautiful, big, strong black man. He was our squadron supply sergeant, and he knew how to get parts for our Hueys out of the armies. Xin được trân trọng kính chào quý vị. Thật là một vinh hạnh lớn lao đối với tôi có mặt hôm nay và có một cơ hội may mắn để trình bày sự biết ơn sâu sắc nhất đến các chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã từng chiến đấu cho tự do của miền Nam Việt Nam. Tôi cũng không quên những sự hy sinh cao cả của những người vợ lính thời chinh chiến, cùng tất cả những gia đình cô nhi quả phụ và tử sĩ đã chịu những đắng cay nhất. Kính thưa quý vị, hôm nay chúng ta đến đây để vui mừng những giá trị và tưởng nhớ những đồng đội. Chúng tôi muốn nhắc đến có gần 300.000 chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa và có hơn 58.000 chiến sĩ Hoa Kỳ và đồng minh khác đã anh dũng can trường hy sinh để bảo vệ Tổ quốc. Chúng tôi cũng xin nhắc đến các thương phế binh Việt Nam Cộng Hòa và những người lính của chúng ta đã một thời hy sinh, bỏ lại tuổi trẻ, can trường chấp nhận để bảo quốc an dân. Kính thưa quý vị, trong những nhắc nhở đó, chúng tôi cũng mong rằng cái tượng đài này cũng là một trong những cái nhắc nhở cho rất nhiều người Việt của chúng ta tị nạn cộng sản ở Dallas Fort Worth này, cùng ở khắp Nam Châu, đặc biệt là thế hệ trẻ biết những cơ hội mà chúng ta có được ngày hôm nay không phải tự nhiên mà có,
nếu không có sự hy sinh của người đi trước. Chúng tôi xin cảm ơn tất cả quý vị, và đặc biệt quý niên trưởng, quý chiến hữu, quý bạn hữu đã luôn luôn sát cánh bên tôi trên đoạn đường dài gần 4 năm trời để hoàn thành công tác xây dựng tượng đài được thành công mỹ mãn. Thưa quý vị, như lời tôi đã hứa, chúng tôi sẽ không bao giờ làm tượng đài để xót xa người lính Việt Nam Cộng Hòa. Con dân đất Việt sẽ mãi mãi nhớ các anh. Nguyện xin vâng linh người chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa về đây chống giảm cho tấm chân lòng huynh đệ chiến binh. Các anh mãi mãi sống trong lòng chúng tôi. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Ngày hôm nay là 25 tháng 10 năm 2015. Tại tượng đài Việt Mỹ khánh thành hôm nay, chúng tôi còn có 4 anh em của trại tù Số Máu và đại diện cho tất cả anh em Số Máu cũng như là hơn 10 sự đứng trước tấm bia tưởng niệm vinh danh của 6 anh em cơ quan của lực lượng đã đào từ trại tù Xuân Phước và bị Cộng sản truy tìm xử tử từ Phú Yên tháng 11 năm 1980. Và hôm nay 6 anh em này đã được ghi danh lên bia tưởng niệm. Đây là cái công trình cũng như sự đóng góp của tất cả các anh em từ các nơi hiến máu của 20 các nơi của trại, cho nên ghi nhận lại đây để chuyển lên anh em thấy đây là cái công sức của anh em đã bảo vệ và giữ gìn của nhau từ con này. Đoàn quân thấp thoáng núi cây rừng, lặng tiếng nghe hình dáng của người anh hùng lạnh lùng theo trống dồn trên khu đồi hoang. In trong chiều buông ra biên thu trong một chiều sương âm u, âm chen khói mù. Bao an khiêng đang về đây là hồn người Nam nhớ thù. Khi ra đi đã quyết chi núi căm hận, muôn lời tiếng còn vang. Hồn quật cường nguyện mang đến phút chiến thắng, dẫu hận đời lỡ tan. Anh Đinh đã bao lần vây máu còn xác xây thành, thời gian luống vô tình rừng trầm phai sắc thấp thoáng tàn canh. Ơi người